Sắc cứu. Chị Ngân ơi, ăn đi. Chặt vào, bắt tử. Buộc lại chỗ đấy anh. Con dao trắng này. Buộc vào chỗ đấy. Được, lại xuống. Đây em mình chơi đây. Đúng rồi. Đi ra xem. Xuống này. Xuống để em đóng cửa vào xem. Ok. Nhắc nó lên tí rồi. Đưa ra. Con gì kêu nhỉ?
Chứ. Quả này chín luôn rồi. Chín rồi. Chị ơi, chị bán Chín rồi. Đây mấy cái quả này dập thì mọi người cân. quả dập hết bao tiền cân đấy? 25.000 một cân thôi chị ạ. Ngọt lắm. Trong vừa phải đấu vào nó. Hết rồi ạ. 25.000 một cân. Này Tuấn ơi. Sắc cứu. Ôi chỗ vụ này lắm chị ạ. Không nhiều đây. Ôi cầm. Cân ơi. Này cân đi. Cho 40.000. Mua chứ bà má. Này, quả lạo ăn được. Mua đi xong là cộng luôn quả nó vào. Quả nào không dập được không? 5 kg. Đây đây lội 8 rồi. Em bắt đổi cho Huyền ơi. Đây trả lại cho 20.000. Đấy hẳn chân bãi. Có túi chưa? Có hẳn lên chân muốn mua túi chưa? Đây đấy có mua. 25.000 cân hồng xiêm em ơi. Lấy cho cháu nó đi. Ôi giời ơi, họ tranh nhau mua mà. Bà có chọn thêm cho đủ một cân không? Cuối củ này lấy là 15.000 thôi. Rồi bà đưa con 15.000 thôi. Tập phép đi giấy đi thật bụng. Quả này cũng nào mà em không thứ nào.
biển. Dã man luôn. Ngân đây làm miếng nào? Ngân đây ăn đi. Thì nó chả dạp bà đi, nó phải thế nó Đấy. Cái này cân mốt bà. Con lấy một cân tròn thôi. Người các bà cũng con cảm ơn lắm rồi. Còn bao nhiêu mình nhặt hết rồi cho bác lấy ra. Thế bác lấy hết à? Chúng mật ngọt lắm. Không ở nhà hay không đi buôn đấy? Dạ. Không đi buôn hay không ở nhà đấy? Nhanh đấy. Lấy đi. Lấy đi. Nó quả sống sống rồi. Ngon lắm luôn.